Mời quý vị các bạn cùng 24 giờ Sport đến với sới vật dân tộc họ Bùi Việt Nam 2025 để chứng kiến trận thi đấu vật nữ giữa Hot Girl Anh Thơ của Bắc Ninh và Nguyễn Thị Thúy của Thái Nguyên, một nữ đô đến từ quê Tre. Đây là trận thi đấu vật nữ dân tộc trong khuôn khổ văn nghệ thể thao tại lễ hội Dỗ Tổ họ Bùi Việt Nam 2025 tại Phúc Yên, Vĩnh Phúc. Thì mời quý vị các bạn là Hot Girl Anh Thơ của Bắc Ninh ra sân trong trang phục đai xanh. Trong khuôn khổ thi đấu văn nghệ thể thao tại lễ hội Dỗ Tổ họ Bùi Việt Nam diễn ra rất nhiều các nội dung văn nghệ, văn hóa và thể thao. Và mời quý vị cùng hướng lên thảm đấu để theo dõi trận thi đấu vật nữ và chứng kiến nghi thức xe đài của hai Hot Girl Anh Thơ và Nguyễn Thị Thúy của Thái Nguyên trang phục đỏ. Xe đài là một nghi thức không thể thiếu trước mỗi trận thi đấu võ vật dân tộc. Như vậy là trận đấu bắt đầu. Điều khiển trận đấu này là kiện tướng vật cổ điển, kiện tướng vật dân tộc ở hạng 48 51 kg, 53 kg, Đỗ Xuân Lập của Vĩnh Phúc. Một kiện tướng trẻ trong làng vật của chúng ta hiện nay ở hạng ruồi. Ngay lập tức thì trận đấu diễn ra khá sôi nổi. Nguyễn Thúy sang sau rồi. Cô gái đến từ quê Tre, Thái Nguyên. Xét về mặt thể hình thì Nguyễn Thị Thúy của Thái Nguyên có thể hình thua kém Anh Thơ của chúng ta rất nhiều. Nhưng bù lại thì Nguyễn Thúy có tố chất thi đấu rất nhanh, táo bạo. Với tố chất phản xạ là rất tốt, cộng với kinh nghiệm thi đấu nhiều năm thì Nguyễn Thị Thúy của Thái Nguyên đang có lợi thế hơn ở trận đấu này so với Hot Girl Anh Thơ của chúng ta. Mặc dù trong thi đấu võ vật dân tộc Nguyễn Thúy sang sau rồi, làm gì được không? Không được, Anh Thơ đã thoát đòn rồi. Hai nữ đô cùng khống chế chân của nhau. Như chúng tôi đã nói thì nữ đô Nguyễn Thị Thúy trang phục đỏ của Thái Nguyên là một nữ đô dày dặn kinh nghiệm, đã nhiều năm chinh chiến trên các mặt trận và đặc biệt là các mặt sân sới vật hội làng. Trước kia thì Nguyễn Thị Thúy tập luyện và thi đấu cho đội tuyển vật nữ Thái Nguyên, nhưng do nhiều lý do tiếng gọi trái tim thì Nguyễn Thị Thúy đã không còn tập luyện chuyên nghiệp cho đội tuyển vật nữ Thái Nguyên nữa, và em chuyển sang một cuộc sống khác sau khi chống lầy. Ngoài sới rồi, hai nữ đô chúng ta tiếp tục thi đấu ở trong khu vực giữa thảm. Và với tình yêu rực cháy, với tình yêu võ vật thì cứ mỗi độ Tết đến xuân về thì Nguyễn Thúy lại một miếng quấn qua vai rất hay của Anh Thơ, nhưng rất tiếc là chưa thể khống chế được đối phương. Luật thi đấu của họ vật dân tộc họ Bùi Việt Nam là phải đánh đối phương lấm hai vai trên thảm cùng một lúc và phải khống chế đối phương. Lấm vai nhưng phải có sự khống chế đối phương. Nguyễn Thúy đang thực hiện một pha bốc một không được, đẩy đối phương ra ngoài sới rồi. Nhắc nhở nữ đô áo đỏ Nguyễn Thúy là không được dùng lực để đẩy đối phương như vậy. Cần phải có những đòn đánh, có những miếng đánh kỹ thuật, chứ không được dùng sức để đẩy đối phương khi đã ở ngoài sới. Một pha bốc đôi của Anh Thơ rất gọn gàng, nhưng rất tiếc là luật thi đấu họ Bùi không tính những pha bốc nổi chân đối phương trên khỏi mặt thảm, mà chỉ tính những đòn đánh đối phương lấm hai vai cùng một lúc trên thảm và phải có sự khống chế. Gần như là luật đi chết, một luật thi đấu cổ xưa của môn võ vật dân tộc. Anh Thơ lợi thế rất lớn về mặt thể hình và thể lực.
Nhưng Nguyễn Thị Thúy có kinh nghiệm thi đấu và sự sắc sảo trong thi đấu, kinh nghiệm trận mạc và sự sắc sảo trong những đòn đánh kỹ thuật. Liệu có giúp được Nguyễn Thị Thúy của Thái Nguyên dễ dàng đánh bại được hot girl xinh đẹp Anh Thơ của chúng ta ở trận đấu này hay không? Nếu như không phải là những quy định về luật thi đấu thì rất khó để Nguyễn Thị Thúy có thể đánh bại được Anh Thơ ở trận đấu này, nếu như thực hiện những đòn đánh nổi đối phương lên khỏi mặt thảm theo như luật thi đấu vật dân tộc của chúng ta, luật dân tộc quốc gia. Với lợi thế chiều cao, cân nặng và thể lực, lợi thế của Anh Thơ là những đòn khóa xiết, còn lợi thế của Nguyễn Thị Thúy là kinh nghiệm trận mạc và những đòn đánh táo bạo, kỹ thuật sắc sảo. Một miếng quấn rất hay, một miếng quấn ở tầm thấp, ở tư thế rất thấp, nhưng Anh Thơ cũng đã thực hiện một đòn quấn qua vai. Nguyễn Thúy sang sau rồi làm gì được không? Rất khó để Nguyễn Thị Thúy có thể đánh bại được Anh Thơ. Và ngược lại, phải cần có những đòn đánh táo bạo. Anh Thơ bốc một rồi, dùng một đòn gãy rất hay, rất khôn ngoan. Anh Thơ đã thi đấu tiến bộ hơn rất nhiều so với 2024. Một pha bốc một và thực hiện một kỹ thuật gãy chân khá điệu nghệ và rất khôn ngoan. Với lợi thế thể hình của mình thì Anh Thơ đã thực hiện một đòn đánh có thể nói là xuất sắc và đẹp mắt. Nhưng rất tiếc là sau đó thì Anh Thơ cũng không thể khống chế được đối phương. Đánh đối phương lấm hai vai cùng một lúc trên thảm nhưng phải khống chế đối phương. Rất tiếc là Anh Thơ chưa thể khống chế được. Tiếp tục là một đòn sườn sốc. Lần này thì Anh Thơ đã khôn ngoan hơn rồi, thực hiện một miếng sườn sốc và sau đó là khống chế đối phương, khống chế rất ngon lành, khống chế cả hai tay của Nguyễn Thị Thúy Thái Nguyên và khiến Nguyễn Thị Thúy không thể thoát miếng được ở tình huống này. Như vậy là một đòn đánh sườn sốc, một đòn đánh xuất sắc của Anh Thơ. Hot girl Anh Thơ đã xuất sắc đánh bại Nguyễn Thị Thúy Thái Nguyên trong vùng đỏ và giành thắng lợi trận đấu này. Cảm ơn quý vị và các bạn đã chú ý theo dõi video của 24L Sport. Nếu thấy hay thì ít quý vị và các bạn hãy chia sẻ để mọi người cùng xem, và đừng quên đăng ký kênh để đồng hành cùng 24L Sport. Xin cảm ơn và chào tạm biệt quý vị và các bạn.